Pita Audio xin chào tất cả các bạn. Hôm nay Pita sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện. Câu chuyện có tựa đề Kỳ thị nơi miền quê. Trước đèn nghe chuyện Tây Minh, ngẫm cười hai chữ nhân tình éo le. Ai ơi lẳng lặng mà nghe, giữ răng việc trước, lành về thân sau. Câu hát ngọt như đường phèn vừa dứt, tiếng vỗ tay tán thưởng lợp bợp vang lên. Uống một hơi cạn chung rượu, ông Tư vỗ đùi khề khà. Thằng Bảy có đứa con hết sảy nghe mày. Nó ca nghe ngọt còn hơn chén chè đậu xanh bà vợ tao nấu nữa à. Ông Hai đón chén rượu, cười hền hệt tiếp lời. Con gái miệt này chết vì giọng ca của mày đó. Lại đây, uống với tao một chung coi mày. Dạ thôi ạ. Cậu con trai ngồi ở đầu bộ ván gõ, cất giọng ấm và nhẹ. Con chưa tới tuổi uống rượu mà bác Hai. Thôi mấy bác uống với tía con đi. Con đem mấy con cá câu được hồi chiều qua nhà bà Tám. Không thôi má con lại cằn nhằn. Nó quơ chân xỏ dép, nhổm người đứng dậy trở vô trong. Chừng nó trở ra với sâu cá, ông Bảy tía nó lên tiếng dặn dò. Đem theo cây đèn pin, cẩn thận ruộng mưa nghe chưa? Dạ. Nó ngoan ngoãn gật đầu. Coi về sớm đó, bên đó có bé Nhị rồi. Mày bị giữ chân không biết đến bao giờ về nữa đây. Không có đâu, con về liền hà. Nó hơi đỏ mặt, cúi chào tía với mấy bác rồi chạy đi ngay. Gió đêm mát lạnh cũng không cách nào xoa dịu được gương mặt nóng bừng của nó. Con đường bờ ngắn lại dưới bước chân vội vã. Nó đang nôn nóng được gặp một người. Ếch nhái kêu vang như càng phụ họa thêm cho trái tim đang đập rộn ràng trong lồng ngực của nó. Phía xa xa, ánh điện từ căn nhà cấp 4 của bà Tám đã thấp thoáng sau rặng tre gai. Ủa, anh Hậu? Nhị đón nó bằng nụ cười khoe chiếc răng khểnh, sáng bừng nước da bánh mật. Đưa sầu cá cho cô bé, nó bước lên bậc thềm. Tim bỗng đập một nhịp kỳ lạ. Nó có thể cảm thấy thật rõ ràng cái không khí quen thuộc mà nó chờ đợi suốt từ hôm Tết đến giờ. Quay qua Nhị, nó cười. Má anh biết anh Thanh về nên bảo anh đem mấy con cá qua. Mai em coi nấu cháo hay làm gì đó cho anh ăn nghe. Nhị chủng mũi giả vờ giận dỗi. Em ganh tị quá. Sao anh Thanh em lần nào về cũng được má anh với mấy bác gì bên đó đem cho đủ thứ hết vậy? Thì anh có biết đâu. Nó cười trừ. Ủa mà mọi người trong nhà đâu hết rồi em? Nhị xách mấy con cá đi ra sau bếp phía bên hông nhà. Nghe lục đục gì đó, rồi giọng nó vang ra đáp lời. Từ hồi ảnh về tới giờ, mọi người ở trong buồng, nói chuyện gì em cũng không biết nữa. Chắc dì dượng em ở trển lại muốn đón nội lên đó hay sao á? Ở trển? Nó phì cười trước cái cách nói chuyện của Nhị. Cô bé có biết rằng nói kiểu đó nghe như thể dì dượng cô đang ở trên bàn thờ chứ không phải là thành phố không ta. Nó ngồi thêm một lúc, không gian yên tĩnh quá. Lòng nó có chút bất an, cái bất an từ chiều. Mỗi lần Thanh về đều sang ngay nhà nó, chào hỏi tía má nó. Vậy mà hôm nay thì đến giờ này, nó vẫn chưa được gặp Thanh. Thú thiệt hồi nãy Nhị ra đón nó đã thấy hụt hẫng. Nó cứ tưởng sẽ là Thanh với nụ cười ấm áp, khiến nó yên tâm như mọi lần. Nụ cười mà từ lần đầu gặp đã làm tim nó lỡ nhịp, và câu hát Lục Vân Tiên thì rớt lại đâu đó bên dòng kênh nhỏ cạnh mấy cây dừa nước.
Em qua hồi nào vậy Hậu? Một bàn tay chạm nhẹ vào tóc nó. Nó giật thoát người khi nghe giọng anh Thanh. Cái giường tre kêu cót két. Thanh ngồi xuống kế bên nó. Nó quay qua nhìn anh Thanh, vừa há miệng định trả lời thì có tiếng bà Tám. Hậu đó hả bay? Tối rồi bay còn đi đâu đây? Dạ, má con sai đem mấy con cá qua biếu bà Tám nấu cháo cho anh Thanh ạ. Nói tao cảm ơn tía má bay nghe. Dạ. Nó đứng dậy nhìn anh Thanh ngập ngừng. Thưa bà Tám, con dìa. Nhị ơi, anh dìa nghe. Nó nói với ra nhà sau, tiếng Nhị lanh lảnh. Dạ anh Hậu dìa, em đang giở tay xíu. Đi khuất khỏi rặng tre, Thanh chạy theo nắm lấy tay nó. Em dặn tôi chiều nay về đã không qua nhà em hay sao? Đâu có. Nó lắc đầu cười. Gặp Thanh rồi, mọi bất an trong nó đều biến mất. Tại tối rồi tôi dìa kẻo tía má tôi lo. Bộ em không nhớ tôi à? Thanh siết nhẹ tay nó phụng phịu. Chính anh mới không nhớ tôi đó. Nó không biết tại sao cứ ở cạnh anh Thanh là nó lại giống như đứa con nít như thế này. Nãy giờ nói chuyện với tôi mà anh cứ nhìn đâu đâu á. Anh xin lỗi. Thanh ôm lấy nó đỏ mặt đẩy Thanh ra. Trời ơi, lỡ có ai nhìn thấy thì sao? Cho anh một phút thôi. Nghe giọng Thanh khẩn khiết đến mức nó đành để yên. Bao giờ cũng vậy, Thanh luôn có cách làm nó nghe lời. Ngày mai là chủ nhật, em có thể dành cho tôi trọn một ngày không? Chi vậy? Chuyện nhà cả đống mà. Chuyện nhà chừng nào làm mà không được. Anh ở đây có mấy ngày hà? Em cho anh một ngày mà cũng tiếc hả? Nó lưỡng lự. Vòng tay anh ấm áp quá, làm nó chẳng suy nghĩ được gì. Nếu em sợ tía má la thì sáng mai anh qua nhà nó giúp cho. Thanh hôn nhẹ lên trán nó rồi bỏ nó ra. Bây giờ em về đi, có cần anh đưa về không? Nó lắc đầu, bật cây đèn pin vẫn cầm trên tay nãy giờ, mỉm cười với Thanh trước khi quay lưng đi. Thanh cười buồn, nhìn cái quần sáng nhỏ bé màu vàng nhạt xa dần và nhanh chóng hòa vào bóng đêm đang bao phủ khắp nơi, cho đến khi trước mắt chỉ còn cánh đồng đen thẳm lặng lẽ. Anh mới quay vào nhà, cảm giác trong lòng mình có một nguồn sáng cũng vừa vụt tắt. Nếu sau này già và ngồi viết hồi ký, Thanh nhất định sẽ viết về ngày hôm nay như là ngày đẹp nhất đời mình. Vì từ ngày quen Hậu đến nay, chưa bao giờ anh và Hậu lại được ở bên nhau cả ngày như thế này. Hậu chèo thuyền thúng đưa anh đi hái sen. Hương sen thơm ngát quấn lấy hai người. Nhìn nụ cười của Hậu hệt như một bông sen trắng vừa hé nở. Thanh cảm thấy đau xé lòng. Nụ cười đó sắp không còn là của anh nữa rồi. Ăn đã đời hột sen vừa thơm vừa bùi, Hậu lại rủ Thanh đi hái trộm nhãn lòng. Có lẽ trẻ con lớn lên ở cái miệt này đều phải thừa nhận rằng đi hái trộm trái cây, dù đôi khi chẳng muốn ăn, nhưng là một thú vui hấp dẫn không thể cưỡng lại được. Và sau đó nữa là hàng tỷ những điều vớ vẩn mà cái đầu một đứa con trai miệt vườn như Hậu có thể nghĩ ra cho một ngày hẹn hò thế này. Hái dâu tằm mọc khoan ở bờ ruộng, nướng khoai, hay chạy ào qua bãi cỏ mây cho bông cỏ dính đầy quần áo, rồi thi xem ai gỡ nhanh hơn. Vớ vẩn
nhưng nó ngọt ngào. Ráng chiều đỏ rực như thể ông trời đang nấu cơm phía sau mấy rặng dừa. Thanh và Hậu ngồi bên nhau sau một mô đất cao, và Hậu đang mân mê một nhánh cỏ ba lá mà người ta vẫn gọi một cách dân dã là rau bợ. Thanh tìm đỏ mắt mới hái được. Cảm ơn em, hôm nay anh rất vui. Thanh nhìn Hậu, đôi mắt ngập tràn yêu thương khiến Hậu đỏ mặt ngượng nghịu. Có gì đâu. Một khoảng lặng rơi vào giữa hai người. Thanh quyết định bắt đầu. Giọng anh nhẹ như gió. Em có nhớ ngày đầu tiên mình gặp nhau không? Nhớ. Bữa đó tôi đang ca Lục Vân Tiên, tự dưng có ông nào dở hơi nào đó hỏi một câu trớt quớt: em hát được truyện Kiều không? Anh có nghe ai hát truyện Kiều bao giờ chưa mà hỏi vô duyên vậy hả? Tại anh thích truyện Kiều mà. Thanh gãi đầu, Hậu nhăn mặt. Buồn thấy mồ, có gì đâu mà thích. Thì ai biết đâu. Mắt Thanh nhìn xa xăm. Người đâu gặp gỡ làm chi. 100 năm biết có duyên gì hay không? Giống tôi với anh quá ha. Sao anh không trả lời tôi? À, anh lấy vợ rồi, chắc tôi không gặp anh được nữa. Anh đừng nhìn tôi như vậy. Sáng nay tôi dậy sớm, đi cắt cỏ bò, gặp Nhị nên tôi mới biết. Anh có yêu cô ấy không? Hậu hỏi mà thấy như có ai cầm dao đâm vào tim mình. Làm sao tim tôi có thể chứa thêm một người nào khác ngoài em? Giọng Thanh nghe như sắp khóc. Cậu cười buồn. Không được cũng phải được, vì cô ấy chứ không phải tôi mới là người đi cùng anh suốt cả cuộc đời. Thanh chợt quay qua ôm chặt Hậu. Cô ấy... gia đình tôi, ba mẹ tôi nữa. Tôi đâu trách gì anh. Hậu cố ngăn nước mắt mình chảy ra. Ngay từ đầu tôi đã biết sẽ có cái ngày này, nhưng tôi không dám cứng rắn để ngăn thương anh. Thanh nghẹn lời, không biết nói gì với Hậu. Anh cảm thấy tim mình bị cắt ra từng mảnh, đau đến xé lòng. Anh từng hỏi tôi tại sao tôi sợ hôn đúng không? Giọng Hậu nghe lạc hẳn đi giữa cơn bão những cảm xúc đang dâng lên trong lòng, giữa những sợ hãi, hoang mang, đau khổ. Là vì tôi sợ mình sẽ thương anh nhiều hơn nữa. Tôi sợ hình ảnh anh ngày sẽ càng in sâu hơn. Tôi không xóa được, nên tôi... Thanh không cho Hậu nói thêm lời nào nữa. Ánh nắng chiều rớt giữa nụ hôn đầu, và cũng là nụ hôn cuối của hai người. Cả Thanh và Hậu đều khóc. Nước mắt chảy vào miệng mặn chát nghẹn ngào. Tay Hậu níu chặt lấy tay Thanh, như sợ rằng chỉ cần bỏ ra là Thanh sẽ lập tức biến mất. Thanh lau nước mắt cho Hậu, rồi ôm chặt Hậu vào lòng. Anh có thể ngửi thấy mùi nắng của ruộng đồng miên man, cả mùi rơm rạ nồng nàn lẫn trong tóc Hậu. Hậu sụt sịt dụi đầu vào vai Thanh, khiến anh không khỏi phì cười. Quen nhau lâu nay, lần đầu tiên anh mới thấy Hậu có vẻ làm nũng như vậy. Tụi mình phải làm sao đây? Thanh lơ đãng vuốt tóc Hậu. Nó hơi giật mình khi bàn tay to lớn và ấm áp của Thanh áp vào má mình, và nước mắt nó lại trực trào ra. Làm sao là làm sao? Anh về lấy vợ chứ sao nữa?
Hậu trả lời chậm rãi. Còn em? Trong giọng Thanh nghe như có gì thảng thốt và xót xa. Hay là tôi không? Anh đừng ngốc. Hậu bình tĩnh ngắt lời Thanh. Anh không thể trốn tránh cả đời được. Bà ngoại anh, ba mẹ anh, Nhị, còn bà con họ hàng. Anh nghĩ mọi người sẽ thế nào khi biết tôi với anh? Chuyện tôi với anh từ đầu đã là bậy rồi. Anh chắc biết chuyện bên xóm chùa phải không? Thanh gật đầu. Hai người cùng thở dài. Nhà Thanh có một người cháu họ xa ở bên xóm chùa, cách xóm nhà Hậu một con mương với cánh đồng. Anh lớn hơn Hậu 2 tuổi, là một thanh niên hiền lành, giỏi việc ruộng đồng, được nhiều cô gái trong xóm để ý ngầm thương, mà anh chẳng ưng ai. Nhưng một lần má anh phát hiện, anh hẹn hò với một anh kỹ sư nông nghiệp trẻ làm việc trên huyện. Chuyện vỡ lỡ, ba anh bệnh nằm liệt giường, má với mấy dì ôm nhau khóc, rồi còn đi gặp anh kỹ sư kia van xin đủ đường. Rốt cuộc, nghe đâu anh bị ép lấy vợ, còn anh kỹ sư kia thì chuyển công tác đi đâu không biết. Hậu chép miệng khi nhớ lại câu chuyện như một ví dụ điển hình cho chuyện mình với Thanh. Thương Thanh, Hậu luôn phập phồng lo sợ bị mọi người biết được. Ngay cả trong giấc mơ, Hậu cũng không dám mường tượng tía sẽ đau buồn và tủi nhục như thế nào, và má sẽ khóc nhiều ra sao nếu Hậu và Thanh. Hậu lắc đầu không muốn suy nghĩ tiếp nữa. Mắt nhìn xa xăm, mặt trời bây giờ chỉ còn là mấy tia sáng yếu ớt hắt lên từ sau rặng dừa xa xa. Hậu chợt nghĩ, chắc cái duyên cái nợ của mình với Thanh cũng giống như những tia nắng cuối ngày đó, chẳng mấy chốc mà sẽ lụi đi. Và Hậu lại thở dài. Em xin lỗi. Thanh chợt lên tiếng. Hậu bất ngờ nên không biết phản ứng như thế nào, chỉ cúi gằm mặt nhìn xuống cỏ. Lỗi phải gì mà xin xỏ? Hậu lầu bầu. Thì tôi có cái gì hay ho đâu. Sao anh thương tôi chi, cho cực lòng vậy? Thanh buồn cười, véo mũi Hậu. Thì tại em nhỏ như củ khoai, tôi thấy tội nghiệp nên mới thương chứ bộ. Hậu cười gượng gịu, liếc xéo Thanh. Thanh chưa bao giờ có sức đề kháng với nụ cười này của Hậu. Nếu không có Hậu, có lẽ Thanh sẽ không yêu quê mình như bây giờ. Trong Thanh, Hậu là tất cả những gì đang hiện hữu. Hậu hiền lành như cọng lúa, chân chất như cây rơm ở góc sân nhà ngoại, và trong sáng như một bông sen ở cái ao nhỏ sau vườn. Nhưng Thanh sắp mất những thứ đó rồi. Nắng tắt hẳn, Hậu quay qua nhìn Thanh bằng đôi mắt buồn, ngập đầy bóng tối đang dần bao phủ xung quanh hai người. Vẫn cái giọng ấm và nhẹ trong câu hát Lục Vân Tiên. Hậu nói thật chậm và thật nhỏ. Tôi thương anh thiệt lòng, nhưng mà tôi với anh không có duyên. Hoàn cảnh này tôi cũng không biết nói gì. Thôi thì anh đi lấy vợ, tôi cũng chúc anh hạnh phúc. Anh mà sống đau khổ, tôi cũng không chịu nổi. Cho nên anh hãy coi như vì tôi mà ráng sống cho tốt nghe. Nước mắt Hậu ứa ra. Thanh lau đi bằng một cái hôn nhẹ. Hậu dúi vào tay Thanh nhánh cỏ 3 lá mà lúc nãy anh đã hái, rồi quay người đi về. Tiếng ếch nhái bắt đầu râm ran, thổn thức như đang than khóc. Thanh lặng người, nhìn cái bóng áo trắng của Hậu nhấp nhô qua những con đường bờ, rồi tan dần trong màn đêm. Muốn đưa tay ra níu lại mà không được. Hơi ấm của Hậu như hãy còn đâu đây. Trong lòng anh gào thét mãi một cái tên: Hậu ơi!
Gió đưa mùi khói bếp thơm nồng làm mắt Thanh chợt cay cay. Văng vẳng câu hát của ai đó đang ru con. Nghĩa tình muối mặn gừng cay, không duyên không nợ. Không duyên không nợ, biết ngày nào nên. Hậu! Hậu ơi! Câu chuyện đến đây là hết. Cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe. Nếu thấy hay thì đăng ký kênh và chia sẻ video giúp Pita nhé. Cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều.